Xin chào mừng quay trở lại với Arya Nagarjuna, lớp 15. Chúng ta đã đang ôn tập các chương mà chúng ta đã đi qua, bởi vì chúng ta đã đang cố gắng có được một bức tranh về mạch văn của tất cả các chương mà chúng ta đã không có được khi chúng ta đang tập trung vào những ý tưởng hóc búa riêng lẻ. Và vì vậy, chúng ta đã đang nói về, bây giờ, chúng ta chỉ đang nói về việc ai đó phàn nàn với Arya Nagarjuna và nói: Chà, nếu những thứ này không tồn tại từ phía của chính chúng, thì tại sao Đức Phật đã không nói như vậy? Và tại sao Đức Phật đã nói mọi thứ thực sự tồn tại từ phía của chính chúng trong một thời gian dài, và rồi Arya Nagarjuna đã chỉ ra rằng họ, và như khán giả của chúng ta đã nói ở đây, đó là ai vậy? Nó phụ thuộc vào những đệ tử. Nó hoàn toàn phụ thuộc vào những đệ tử nào mà Ngài đã có. Thật là rất thú vị rằng Ngài Choni Lama, trước khi Ngài chuyển sang chủ đề tiếp theo, Ngài đi đến một thứ gì đó mà là một sự yêu thích lớn của chúng ta, đó là... Tim, bức ảnh tiếp theo nào. Kinh Năng Đoạn Kim Cương. Và tôi yêu kinh này rất nổi tiếng. Đây là Kinh Năng Đoạn Kim Cương bằng tiếng Trung Quốc, quyển sách cổ lâu đời nhất trên thế giới, với một niên đại bên trong nó mà tôi nghĩ là 880 sau công nguyên. Và tại sao chúng tôi nhắc đến nó ở đây là Ngài Choni Lama, người đã viết bản luận giải tuyệt vời cho Kinh Năng Đoạn Kim Cương mà các bạn nên mua trực tuyến dưới dạng sách điện tử từ Diamond Cutter Press. Bởi vì nó vừa mới ra mắt. Đó là trong tâm trí của Ngài, đó là tư duy của Ngài Choni Lama, và Ngài nói, nhân tiện, trong khi các bạn đang ở trong chủ đề phàn nàn về những gì Đức Phật đã nói hoặc không nói, các bạn còn nhớ trong Kinh Năng Đoạn Kim Cương, Ngài nói rằng chư Phật không giảng dạy không? Có. Ngài đã nói, đừng phàn nàn với tôi. Đức Phật đã nói chư Phật không giảng dạy, đừng phàn nàn về nội dung, hãy phàn nàn về việc Ngài đã nói. Ta đúng ra không đang giảng dạy gì cả. Và một lần nữa, tất nhiên điều đó có nghĩa là như chúng ta đã biết, như chúng tôi đã nói đến nhiều lần, khi các bạn đọc kinh này hoặc bất kỳ kinh nào khác, những gì đang thực sự xảy ra là tâm trí của các bạn đang phóng chiếu các từ ngữ xuống một trang giấy trắng, và theo một cách mà các bạn có thể nói các bạn là tác giả của Kinh Năng Đoạn Kim Cương. Điều đó có nghĩa là các bạn hiểu nó phải không? Không cần thiết. Vậy thì làm sao tôi có thể đăng viết một quyển sách mà tôi không hiểu? Nghiệp phát triển 100% mỗi ngày, các bạn tìm ra các con số. Lãi suất bao nhiêu? Nó khoảng 1 triệu hay gì đó, tôi không biết nữa. Vì vậy, có một tuyên bố nổi tiếng trong Kinh Năng Đoạn Kim Cương rằng khi Đức Phật dạy các ngài không giảng dạy. Và điều đó có nghĩa là khi Đức Phật thực sự giảng dạy, điều đó đang đến từ các bạn. Được rồi, chúng tôi đã nói có 5 chủ đề lớn trong nội dung tôi và của tôi. Đây là chủ đề thứ 3. Có nghĩa là họ tham gia vào một cuộc thảo luận nhỏ về cách tốt nhất để chúng ta dạy những người khác những ý tưởng này. Và điều đó đã dẫn đến một số ý kiến khác nhau về ý nghĩa của từ thuần khiết. G, ở đây là BKRI, có nghĩa là khi đến thời điểm để chúng ta dạy những người khác về tính không, thì những lời khuyên của Ngài là gì? Và về cơ bản, Ngài cũng nói điều tương tự. Ngài nói hãy dạy họ dựa theo khả năng của họ và đừng vượt quá khả năng của họ. Bước thứ 4 về việc nghiên cứu tôi và của tôi, nó được gọi là Dekonanikiseni. Đó có nghĩa là cái gì là chính yếu. Tôi luôn nghĩ về một chiếc xe hơi đẹp. CG vừa mua một chiếc xe Tesla mà tôi đang xem. Bởi vì chiếc xe rất đẹp. Tôi chỉ là không biết liệu tôi có muốn ngồi trên 2 tấn ung thư điện tử không. Dù sao thì... Dekonani Kisani có nghĩa là khi các bạn đang bán một chiếc xe Tesla, các bạn nói, nhìn này, nó có phần đầu xe rất đẹp này, và nó có hệ thống định vị này. Nó có hệ thống phanh đặc biệt giống như khi các bạn nhả phanh, trúng phanh, và đại loại như khi các bạn đi vòng quanh một khúc cua và các bạn nhả ga, nó phanh theo tỷ lệ tương xứng. Vì vậy, các bạn kiểu như chỉ lái xe với một chân, vì vậy dù sao thì đó là những điểm nổi bật của chiếc xe.
Đó là những điều tuyệt vời về chiếc xe. Ngài nói, này, các bạn có muốn biết những điều tuyệt vời về tính không không? Để tôi nói cho các bạn biết những điểm nổi bật của tính không nhé. Và đó là chủ đề chính thứ tư ở đây được gọi là Dekonani Kenisani. Có nghĩa là tôi sẽ cho các bạn một số điểm nổi bật của tính không, và khổ thơ này rất quan trọng, khổ thơ này rất nổi tiếng. Các bạn đã có khổ thơ này chưa? Janla, đúng rồi, chàng trai đã có một lỗi lớn trong tiếng Tây Tạng. Không phải do những người nhập liệu, đó đã là lỗi của người thợ chạm khắc. Nhưng tôi sẽ chỉ đọc cái này cho các bạn nghe vì nó rất nổi tiếng. Dòng cuối cùng nói Danny Danny Sanido, có nghĩa là này các bạn có muốn biết những điểm nổi bật cho tính không không? Ở đây ngài gọi là Danny là Tava, có nghĩa là chân như. Hãy để tôi cung cấp cho các bạn những điểm nổi bật cho chân như, và sau đó ngài nói đó là một danh sách tuyệt vời. Shanle Shemin có nghĩa là không có ai. Nó không phải là một thứ gì đó các bạn có thể học được từ một ai đó khác. Nó không phải là một thứ gì đó các bạn có thể học được từ một ai đó khác. Vậy thì Geshe-la, tại sao mỗi ngày trong năm thầy lại đang ngồi đây nói về tính không, tạo ra những video? Nó không thể được truyền đạt trực tiếp đến mức mà một người nhìn thấy được tính không ngay sau khi các bạn nói chuyện với họ. Điều đó là không thể, nó không bao giờ xảy ra. Chà, nó gần như xảy ra. Nhưng sẽ không bao giờ xảy ra rằng các bạn có thể gặp ai đó đã nhìn thấy tính không trực tiếp và nói, nhìn này, hãy cho tôi 5 phút, chúng ta hãy ngồi xuống, bạn chỉ cần cho tôi biết những gì bạn đã nhìn thấy và chỉ bấy nhiêu thôi. Và ngài nói không, Jean Lechemin, nó không phải là một thứ gì đó mà các bạn có thể học từ một người khác ngay lập tức. Họ cần dạy các bạn nhiều lần, nhiều lần, nhiều lần, và sau đó các bạn sẽ có trải nghiệm đó. Shiba, và tôi sẽ định nghĩa những điểm nổi bật khác nhau này. Có 5 trong số chúng. 5 điểm nổi bật của chiếc xe Tesla. Điểm nổi bật đầu tiên là các bạn không thể có trải nghiệm trực tiếp chỉ bởi việc lắng nghe một ai đó, mô tả nó, thậm chí là một trải nghiệm trực tiếp. Các bạn phải tiếp tục làm việc với thói quen của các bạn về việc hiểu nhầm nơi mà mọi thứ đến từ đâu, đó là tất cả. Các bạn phải tiếp tục làm việc với cây bút, tiếp tục làm việc với cây bút, sau đó nó sẽ được truyền đạt đến các bạn. Nhưng cho dù một người sẽ yêu thích ngồi xuống và mô tả nó nhiều đến mức nào cho các bạn, thì điều đó là không thể. Nó thực sự không bao giờ xảy ra. Các bạn không có nhiều những hạt giống đó. Điểm nổi bật đầu tiên mà phần nào là một điều tiêu cực đối với tôi, các bạn không thể học nó chỉ bằng việc lắng nghe một ai đó trong 10 phút. Nó sẽ không xảy ra. Thứ hai, sau đó nó nói bình yên và rồi các bạn giống như là ồ, nếu tôi nghiên cứu về tính không, tôi sẽ tận hưởng cuộc sống của mình. Tôi sẽ luôn luôn ngồi trên ghế sofa và cảm thấy thoải mái ngay cả khi không có Netflix. Điều này gần như không thể tưởng tượng được. Nhưng sự bình yên ở đây thì không phải là sự bình yên mà có nghĩa là cảm thấy thoải mái. Sự bình yên ở đây như là một điểm nổi bật của tính không là cái chết. Yên nghỉ. Rip, yên nghỉ. Shiba này có nghĩa là bị giết, chết. Shiva trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là cái chết. Jiva có nghĩa là bình yên. Nhưng Ngài nói, sự bình yên này là Ngojoniki Jiva. Điểm nổi bật thứ hai cho tính không đó là sự bình yên, theo nghĩa là không có chiến tranh đang diễn ra bên trong cái chai. Của việc suy nghĩ nó đến từ chính nó. Nó không có nghĩa là ôm. Nó không có nghĩa đó. Nó có nghĩa là trạng thái của cái chai là bình yên. Tại sao? Nó không có một cuộc chiến bên trong. Tại sao? Nó không có một tự tính. Và nó không bao giờ có một tự tính. Domaneshiwa, nó là bình yên từ sự bắt đầu của sự không bắt đầu. Nó đã luôn là bình yên, nó không bao giờ có sự tự tồn tại. Các bạn đã tạo ra chiến tranh, các bạn đã đặt cuộc chiến ở đây, nó đã bình yên. Có nghĩa là không có cuộc chiến của việc suy nghĩ nó đã tự tồn tại. Thật tuyệt, bình yên từ phía của chính nó, tự bình yên. Vậy thì điều đó cũng không hợp pháp. Được rồi, số 3.
Chúng ta nói điều này như thế nào? Khi các bạn trải nghiệm nó trực tiếp, nó không phải bằng các khái niệm. Khi các bạn trải nghiệm nó trực tiếp, các bạn đang không nói trong đầu của mình. Đó là một sự liên hệ trực tiếp. Nó là một sự liên hệ trực tiếp với thực tại tối thượng. Tropa có nghĩa là, Prapancha có nghĩa là không có bla bla đang diễn ra trong đầu của các bạn. Đó là một trải nghiệm trực tiếp. Nó không có kiểu như bla bla. Tropa có nghĩa là những cấu trúc tinh thần. Số 4. Có nghĩa là khi các bạn nói về những đặc tính của tính không, một điều quan trọng là Nam Talk. Guba có nghĩa là chạy xuyên qua đầu của các bạn. Nó cũng là từ cho cuộc đua xe hơi, đua ngựa. Guba. Và Nam Talk Guba. Có nghĩa là các bạn không chỉ... Các bạn nói thế nào nhỉ? Các bạn không có những suy nghĩ bla bla tiếp diễn trong tâm trí mình, nhưng thỉnh thoảng những suy nghĩ bla bla có nghĩa là nghĩ rằng mọi thứ từ phía của chính nó. Vì vậy đó là bẫy. Ở đây đúng chứ? Số 5. Mỗi đối tượng trong vũ trụ thì trống rỗng, như bất kỳ đối tượng nào khác và bất kỳ ai. Người mà nhìn thấy tính không một lần một cách trực tiếp, nhìn thấy nó tốt như bất kỳ ai đã từng nhìn hoặc sẽ nhìn thấy. Một vị Phật không nhìn thấy tính không trực tiếp tốt hơn là một vị Arya. Trong lần đầu tiên, nó là 100%, nó hoàn toàn là 100%. Vậy thì, đó là ý tưởng rằng các bạn không thể có sự suy giảm của tính không. Không thể có 40% con chuột không ở nhà bếp hay đại loại thế. Hoặc nó ở đó hoặc nó không ở đó. Nếu nó không ở đó, nó là 100% tính không. Nếu như các bạn nhìn thấy tính không trực tiếp vào lúc 20 tuổi hay gì đó như một con người, các bạn nhìn thấy nó chính xác theo cùng một cách như Đức Phật nhìn thấy, không khác biệt. Nó thật thú vị. Đó là những điểm nổi bật. Đã thảo luận về những điểm đặc trưng mà tính không có. Ngài đi sâu một chút về những điểm đặc trưng mà mọi thứ không có, và bức ảnh này là thao tác gõ phím. Đúng. Và tôi tiếp tục nói về những hạt giống và những cái mầm. Nhưng số lượng những người bạn tôi có, người thật sự hiểu về việc làm vườn là một người. Ý của tôi là chúng ta không trồng mọi thứ. Khi tôi còn là một đứa trẻ, tôi thành thật tin tưởng rằng những quả dưa hấu Sandia đã đến từ phía sau cửa hàng. Tôi đã nghĩ như thế. Tôi đã nghĩ họ đã tạo nên chúng ở phía sau cửa hàng. Vì vậy, chúng ta không sống trong một xã hội nông nghiệp, nó giống như kinh thánh, đúng không? Chúng ta không sống trong một xã hội nơi mà chúng ta làm nhiều thứ ngày càng phát triển, nhưng chúng ta thực hiện những thao tác gõ phím. Vì vậy, để nghĩ rằng khi ngón tay của các bạn gõ xuống thì màn hình thay đổi. Để tin rằng Ngài Johnny Lama là một điều rất dễ thương. Ngài nói rằng, các bạn biết gì không? Ngài Nagarjuna đang nhảy từ 5 đặc tính mà tính không thực sự có, đến một đặc tính mà không có gì có. Và không phải rất tuyệt sao? Vì vậy, Ngài đang nhìn thấy một mối liên hệ nơi mà có lẽ Ngài đang tạo ra nó theo một cách. Nhưng không phải lúc nào chúng ta cũng làm được, đúng không? Ngài giống như là đây là 5 điểm đặc trưng tuyệt vời của tính không, nhưng nhân tiện có những thứ các bạn nghĩ là những điểm đặc trưng của những thứ mà không có. Giống như thế nào? Giống như suy nghĩ rằng các bạn tạo ra một chữ trên màn hình bằng cách nhấn bàn phím bằng ngón tay của các bạn. Nhấn bàn phím bằng ngón tay của các bạn, không đưa được chữ đó lên màn hình. Đó là cách mà chúng ta sẽ nói tới nó ngày nay. Mối liên hệ giữa thao tác gõ phím và một cái gì đó đang thay đổi trên màn hình là không tự nhiên. Mà các bạn sẽ khám phá ra bất kỳ khi nào máy vi tính của các bạn bị hỏng. Các bạn làm rất nhiều thao tác gõ phím và không có gì xảy ra. Mối liên hệ đó không phải là tự nhiên. Điều đó cũng đang đến từ các bạn và nó có thể hao mòn dần. Và sau đó, máy vi tính của các bạn bị hỏng. Và sau đó các bạn bực bội bởi vì các bạn mất một nửa tài liệu của mình. Phần chính thứ 5 của chương này. Ngài nói rằng, đừng chỉ nghiên cứu về tính không, hãy làm một điều gì đó. Rudra có nghĩa là hãy làm một điều gì đó. Các bạn đã phải làm một điều gì đó.
Đừng chỉ nghiên cứu về tính không, bây giờ các bạn đã phải làm một điều gì đó với nó. Và Ngài có một bức ảnh ở đây. Tôi gọi bức ảnh này là gieo những hạt giống cho Joe. Cho người tiếp theo. Vâng, cho người tiếp theo. Chúng ta đang nói về việc để dành tiền hưu trí ngày hôm nay. Nó chỉ là lịch sự với bản thân lớn tuổi hơn của các bạn, bản thân lớn tuổi hơn của các bạn. Hãy để dành một số tiền cho... Và điều gì đã xảy ra ngày hôm nay? Tôi đã quên mất những gì tôi đã làm. Tôi đã biết ơn rằng bản thân trước đây của tôi đã làm một điều gì đó cho tôi. Cơ sở dữ liệu. Tôi đoán vậy. Michael ở tuổi 30 đã đánh máy những quyển sách cho Michael ở tuổi 60. Các bạn hiểu ý của tôi là gì không? Và tôi đã đang nghĩ rằng làm tốt lắm Michael, tuổi 30, cảm ơn bạn. Cảm ơn vì suy nghĩ về tôi. Cảm ơn vì cho tôi một cơ sở dữ liệu. Vì vậy, nó là cùng một ý tưởng ở đây. Khi các bạn nghiên cứu về tính không, nó không chỉ dành cho các bạn. Các bạn đang chăm sóc cho bản thân tương lai của các bạn. Nó giống như để dành tiền hưu trí vậy. Bản thân tương lai của các bạn sẽ biết ơn các bạn. Và tôi sẽ thử thách các bạn. Ngài đã nói một điều khá tuyệt vời ở đây. Tại điểm này trong văn bản Ngài đã nói một điều khá tuyệt vời. Ngài đã nói rằng nếu các bạn thực sự chăm sóc cho bản thân tương lai của các bạn, nếu các bạn thực sự nghiên cứu về tính không từ những khóa học Nagarjuna, thì các bạn đang chăm sóc cho bản thân tương lai của các bạn. Bởi vì tôi sẽ tiếp tục cho các bạn những manh mối nếu không ai có thể đoán được. Nếu các bạn gieo những hạt giống tốt hơn, thôi nào. Đúng, thậm chí nếu các bạn đã lên kế hoạch để chết và đi đến một thế giới mà không có pháp, các bạn sẽ tạo ra pháp trong thế giới đó. Thật tuyệt vời. Thật là tuyệt vời, hiểu rồi chứ? Ngài đang nói đến hành giả cụ thể nào? Độc giác, các vị Phật độc giác, đúng, các vị Phật độc giác, tốt lắm. Thật tuyệt vời, tôi chưa bao giờ thấy bất kỳ ai nói điều đó tuyệt vời như vậy. Có lý do nào khác tại sao các bạn phải nghiên cứu về tính không không? Các bạn đã phải chăm sóc Joe. Ai là Joe? Joe là kiếp sau của các bạn. Hãy gửi cho anh ấy một món quà. Hãy gửi cho anh ấy vài thứ để học trong kiếp sống tiếp theo. Và nó là một cảm giác rất ngọt ngào. Khi các bạn ý thức làm một điều gì đó cho bản thân tương lai của các bạn, giống như 10 năm từ bây giờ, và các bạn làm một điều gì đó để... Các bạn kiểu như gửi một món quà cho chính mình 10 năm sau kể từ bây giờ. Nhưng tại thời điểm này các bạn đang làm cho chính mình 100 năm từ bây giờ, 1000 năm từ bây giờ. Và các bạn có thể biến nó thành một sự thực hành đạo Phật để làm những điều tuyệt vời, là gửi những món quà ẩn danh cho bản thân tương lai của các bạn. Thật tuyệt vời, thật là một ý tưởng tuyệt vời. Nó giống như đặt sô-cô-la trong những ngăn kéo ở nhà của các bạn và bỏ quên nó. Sau đó các bạn giống như, ôi trời ơi, cái gì trong đó vậy? Cảm ơn Michael, 3 tháng trước. Thật là một ý tưởng tuyệt vời. Khung thời gian của chúng ta ở đây thế nào? Tôi dừng vào lúc 5 giờ 5 phút phải không? Được rồi, hiểu rồi. Gieo những hạt giống cho Joe, đoán xem điều gì? Chúng ta đã hoàn thành phần ôn tập chương 18. Có vẻ hơi chậm nhưng đó là chủ đề chính của chúng ta. Và đó thực sự là chương quan trọng nhất mà chúng ta đã bao hàm là chương 18. Về tính không của tôi và của tôi. Tốt lắm. Sau đó chúng ta đã tiếp tục nói về cái gì? Các bạn nhớ chương 19 không? Thời gian. Đúng vậy. Tôi đã kiểu như đang viết những ghi chú ôn tập cho chính tôi. Và tôi đã nói rằng họ sẽ phải tìm ra tại sao thứ tự của các chương là như vậy. Có lẽ tôi chỉ có thể cho họ một số gợi ý. Và tôi sẽ cho họ những gợi ý từ những gì Ngài Choni Lama nói trong phần mở đầu của chương thứ 19 để liên kết nó với chương thứ 18. Và đoán xem gì nào? Ngài thậm chí không thử. Vậy tại sao các bạn có thời gian sắp tới? Một sự nghiên cứu về thời gian sắp tới. Sau một sự nghiên cứu về tôi và của tôi. Ngài thậm chí không đoán. Ngài chỉ nhảy vào nó. Vì vậy nó tùy thuộc vào các bạn. Nếu như các bạn không thực hành nó, có lẽ Ngài Chuni Lama để dành nó cho các bạn. Được rồi, chúng ta học vài từ tiếng Sanskrit ở đây. Kala, thời gian.
Thời gian có liên quan tới chân ga, xe hơi và tất cả điều đó. Và rồi, trong cùng lớp học này, chúng ta đã tới chương kế tiếp, mà đã nói về sự hội tụ của những nguyên nhân và những điều kiện rồi. Và từ quan trọng ở đây là Hetu. Nếu như các bạn nghiên cứu về logic đạo Phật, Hetu là một từ đơn quan trọng nhất, và nó nghĩa là lý do hoặc nguyên nhân. Trong cuộc thảo luận này, nó nghĩa là nguyên nhân, nhưng nó vô cùng quan trọng trong logic bởi vì nó có nghĩa là lý do như là một nguyên nhân. Vì vậy, chúng ta đã nói về những từ đó. Vậy, vậy toàn bộ chủ đề của chương về thời gian là nhóm bộ 3, nhóm bộ 3 Sum Sen. Toàn bộ chủ đề của chương về thời gian là nhóm bộ 3. Các bạn có nhớ nhóm bộ 3 đầu tiên là gì không? Có. Nó đã giống như nếu một thứ gì đó tồn tại. Không, đừng làm vậy. Quá khứ, hiện tại, tương lai. Chỉ quá khứ, hiện tại, tương lai. Và sau đó Ngài đã nói, nhìn này, khi các bạn thảo luận về một bộ 3, một điều tự nhiên để làm là so sánh hai thứ với thứ còn lại, không phải là so sánh một với một. Nếu các bạn đang nói về ba thứ, thì hai thứ này liên quan tới thứ kia như thế nào? Hai thứ này liên quan tới thứ kia như thế nào? Vậy hai thứ đầu tiên mà nó gộp lại với nhau là gì? Hiện tại và tương lai liên quan tới quá khứ như thế nào? Và làm thế nào hiện tại và tương lai thậm chí có thể liên quan đến quá khứ? Nó chưa bao giờ chạm vào chúng. Cả ba chưa bao giờ chạm vào nhau. Vậy làm thế nào con cá liên quan đến thức uống màu xanh? Xin lỗi, điều đó gần như là được kết nối. GB, cho tôi một thứ gì đó ngẫu nhiên nào. Những con lợn lòi lảng vảng trên bãi cỏ của các bạn liên quan tới thức uống màu xanh như thế nào? Ý tôi là chúng không có một sự kết nối. Chúng không thể chạm vào nhau. Hiện tại và tương lai không thể chạm vào quá khứ. Nhưng nếu không có quá khứ, hiện tại và tương lai chẳng có ý nghĩa gì cả. Chúng dựa vào quá khứ. Hiện tại và tương lai dựa vào quá khứ mà không chạm vào nó. Đó là tất cả chỉ được tạo ra trong đầu của các bạn thôi. À, đúng rồi. Vậy về mặt kỹ thuật, hiện tại và tương lai, chúng xảy ra như thế nào sẽ phụ thuộc vào những gì đã xảy ra trước đó. Nhưng chúng không có sự kết nối nào với những gì đã xảy ra trước đó. Tại sao? Chà, hay đấy, đúng. Quá khứ đã qua rồi. Làm thế nào các bạn có mối quan hệ với một người đã chết? Tôi không biết nữa. Sau đó cũng là gì? Điểm tiếp xúc, điểm tiếp xúc. Đâu là điểm tiếp xúc giữa không gì cả và một thứ gì đó? Và thậm chí nếu quá khứ đã tồn tại bây giờ và thậm chí hiện tại thực sự tồn tại lúc này, chúng sẽ gặp nhau ở đâu? Nếu chúng chạm vào nhau, chúng phải là cùng một thứ. Đúng, nếu hiện tại chạm vào quá khứ, thì phần chạm vào của quá khứ sẽ là hiện tại. Nó rối tung lên, một thứ gì đó khác phải đang tiếp tục. Được rồi, chúng ta có bức ảnh của tấm lịch, tôi không biết nữa. Chúng ta không thực sự cần nó, nhưng các bạn nắm được không? Ngài chơi với 22 và 23 phụ thuộc vào 21. Và sau đó nói rằng, vậy thì liệu 21 và 22 có phụ thuộc vào 23 không? Và có thể là 21 và 23 cần 22 lồng vào ở giữa để có ý nghĩa không? Ngài xem xét bộ 3 theo những cách khác nhau. Ngài còn nói gì về những nhóm 3? Đúng, bất kỳ nhóm 3 nào các bạn từng có, hãy sử dụng nó vào điều đó. Tôi nghĩ Ngài đã đưa ra hai ví dụ, những con số. Giống như 1, 2, 3, đúng vậy. Thực tế chúng đã rất đơn giản. Tôi đã không hiểu tiếng Tây Tạng. Tôi kiểu như 1, 2, 3. Và sau đó Ngài đã nói, tốt hơn, tệ hơn, và ở giữa, tốt, xấu ở giữa. Rằng chúng cũng phụ thuộc lẫn nhau. Nhưng tốt chạm vào ở giữa ở đâu? Bởi vì phần đó là tốt hay phần đó là ở giữa. Chúng không thể chạm vào nhau. Nếu chúng không chạm vào nhau, các bạn không thể so sánh chúng. Và các bạn không thể nói sô-cô-la này ngon hơn sô-cô-la đó. Nếu chúng chưa bao giờ ở trong cùng một chỗ hoặc trong cùng một cái miệng, chúng ta sẽ thử nghiệm.
Sau đó Ngài hỏi một câu hỏi, idem R15 nếu bạn có nó. Tôi nghĩ nó là về một người đang nhảy. Và Ngài đã nói, điều gì xảy ra trước, tương lai hay quá khứ? Cả hai. Và một câu trả lời là quá khứ xảy ra trước. Và câu trả lời khác là tương lai xảy ra trước. Đúng rồi, tốt. Và điều đang diễn ra tiếp theo là tương lai đúng không? Nhưng sau đó là hiện tại. Nhưng thời gian các bạn nhìn vào nó là quá khứ. Vì vậy ý tưởng về thời gian của chúng ta bị rối tung lên. Tôi dành một thời gian dài suy nghĩ về thuyết tương đối và Einstein và việc kéo giãn thời gian, thu hẹp thời gian, bẻ cong thời gian. Và sẽ dễ dàng hơn nhiều để hiểu Einstein nếu các bạn đọc phần này về tính không của thời gian. Khi đó nó sẽ có rất nhiều ý nghĩa. Tôi sẽ cho các bạn xem một bức ảnh khác, 16. Đó chỉ là một gợi ý cá nhân khi các bạn đang cố gắng để hiểu tính không tốt hơn. Thay vì sử dụng cụm từ tự tồn tại, nó giống như thử quần jean, xem cái nào vừa với các bạn. Tôi luôn kể câu chuyện mà tôi và V đã đi đến một cửa hàng cao bồi ở Cottonwood. Và cô ấy đã thử 42 cái quần jean và không mua cái nào cả. Và chủ cửa hàng đã hơi nóng nảy. Tôi đã quay lại và mua một vài đôi bốt chỉ để làm anh ấy vui. Nhưng hãy thử những từ mà phù hợp với các bạn và xem từ nào giúp các bạn hiểu nó. Từ tự nhiên là một gợi ý hay. Nó có hoàn toàn tự nhiên không? Cách mà thời gian trôi qua có phải là một phần của tự nhiên không? Hay nó là nhân tạo? Nó là tự nhiên hay nó là nhân tạo? Các bạn biết đấy, họ đặt những thứ trong những thanh kẹo. Nó là đường tự nhiên hay là đường hóa học? Và chỉ khi các bạn đang cố gắng suy nghĩ về tính không có nghĩa là gì, tôi gợi ý rằng đôi khi các bạn nghĩ về ý tưởng về tự nhiên và nó có nghĩa là gì. Liệu sự phân chia thành quá khứ, hiện tại và tương lai có tự nhiên không? Và liệu bản chất của liệu thời gian có tự động là quá khứ, hiện tại và tương lai hay có những cách khác để xem xét thời gian? Và tôi chỉ khuyến khích các bạn nghĩ về từ tự nhiên thay vì tự tồn tại. Bằng cách tôi kiểm tra các từ giống như người khán giả mà tôi đã đề cập, những người quyền lực mềm Trung Quốc. Họ là chủ doanh nghiệp rất thông minh, những chủ doanh nghiệp lớn. Và tôi nói xem này, để tôi hỏi các bạn một điều gì đó. Tôi là một giáo viên, tôi dành rất nhiều thời gian, tôi đi vòng quanh thế giới, cố gắng giảng dạy cho mọi người. Và tôi có một câu hỏi cho các bạn. Họ giống như, hãy hỏi đi ạ. Tôi nói, tôi nên nói là nghiệp hay là tôi nên nói là những hạt giống tinh thần? Và họ kiểu như, những hạt giống tinh thần thầy ơi, quên từ nghiệp đi. Và tôi giống như tôi cảm thấy rất hạnh phúc rằng họ có thể đưa cho tôi một ý kiến trung thực. Họ đã không do dự chút nào cả. Họ đã nói, ô, hãy quên nghiệp đi. Đừng nhắc đến nghiệp, chỉ nói những hạt giống tinh thần. Vì vậy, tôi đang gợi ý cho các bạn hãy suy nghĩ về từ này. Cá nhân tôi, tự tồn tại không giúp được gì cho tôi cả. Tôi không bao giờ đi bộ, xuống phố và nói, ồ, bạn đang nhìn vào sự tự tồn tại này. Chúng ta thậm chí không nghĩ về nó. Tôi nghĩ rằng từ mà giúp mọi người là từ phía của chính nó. Có phải cây bút đó đang đến từ phía của chính nó không? Từ tồn tại hầu như chẳng có ý nghĩa gì cho bất kỳ ai. Nhưng nếu các bạn nói nó có đến từ phía của chính nó không? Thì họ nói có, nó có. Đó là cách rất dễ dàng để trở nên hứng thú với việc thảo luận về tính không. Và tôi đang gợi ý rằng tự nhiên cũng là một từ hay. Có phải chính sự phân chia thời gian thành 3? Có phải theo cách như vậy không? Nó có tự nhiên không? Hay là nó là một thứ gì đó chúng ta tạo ra bằng cách nào đó đang đến từ chúng ta phải không?
Bởi vì ý tưởng về quá khứ, hiện tại và tương lai là một phần rất lớn trong cuộc sống của chúng ta, mà chúng ta nghĩ rằng nó phải là tự nhiên. Tôi đã không tạo ra quá khứ, ý tôi là ý tưởng về quá khứ, và ý tưởng về tương lai, và ý tưởng về hiện tại. Tôi đã không tạo ra những sự phân chia đó. Rằng Chúa đã tạo ra thế giới điên rồ đó, tôi không biết nữa. Điều đó đã có ở đây khi tôi đến đây. Mọi người đã nói chuyện về hôm qua và ngày mai rồi. Và ngài Nagarjuna nói, không, nó không tự nhiên. Các bạn đã tạo ra nó. Cá nhân tôi quan tâm rằng đã có một động từ mới mà tôi chưa bao giờ thấy trước đây, được gọi là Norba, B-S-N-O-R, Norba. Vì vậy Nor, tông trầm, N-O-R có nghĩa là phạm sai lầm. Và sau đó Ngài đã nói, bất kể trong bộ ba nào, các bạn xem xét tùy thuộc vào những cái khác. 23 có phụ thuộc vào 21 và 22 không? Năm 2023 có phụ thuộc vào năm 2021 và 2022 không? Hay năm 2022 có phụ thuộc vào 21 và 23 không? Hay 21 có phụ thuộc vào 22 và 23 không? Là cái nào vậy? Và Ngài nói, vâng, cá nhân mà nói, khi tôi đã dạy nó cho các bạn, tôi đã bắt đầu với 21, năm 2021. Và sau đó tôi cố gắng chỉ ra cho các bạn mối liên hệ giữa 22 và 23, tùy thuộc vào điều đó như thế nào. Nhưng nó có thể là bất cứ điều gì. Chúng ta có thể lấy bất cứ cái nào và xem xét mối quan hệ đó. Và rồi Ngài nói, cho dù hai cái nào các bạn gộp lại và cái nào các bạn lấy riêng ra. Norba. Norba. Đúng, đó là một động từ tuyệt vời. Ở đó nó có nghĩa là ngớ ngẩn. Nó chính xác có nghĩa là như vậy. Tôi xin lỗi. Các bạn phải thêm một vài chữ cái. Nó có nghĩa mọi thứ sẽ trở nên ngớ ngẩn theo cả hai cách. Mọi thứ sẽ trở nên ngớ ngẩn. Đó là một động từ, Ngài đã tạo ra một động từ mới. Giống như nó sắp sửa trở nên ngớ ngẩn. Dù sao thì đó là một từ mới. Đối với tôi nó rất hấp dẫn bởi vì tôi yêu những từ ngữ. Ngài nói, bất kỳ sự kết hợp nào các bạn chọn tất cả sẽ làm cho các bạn trở nên ngớ ngẩn. Chúc mọi người may mắn khi dịch được từ đó. Được rồi, hãy xem xét. Chúng ta tiếp tục nào. Chúng ta đã xem xét tất cả các bộ ba. Sau đó, Ngài đã tiếp tục chuyến đi phụ và tôi thử thách các bạn đoán xem đó là gì. Ngài đã hoàn thành ý tưởng về bộ ba. Ngài đã hoàn thành ý tưởng về tính tương đối của thời gian mà không phải là... Tính tương đối không phải là cùng một thứ như đến từ các bạn. Thực tế rằng quá khứ cảm giác bao lâu phụ thuộc vào hiện tại và tương lai cảm giác bao lâu không phải là tính không. Tính tương đối không phải là tính không. Thực tế là thời gian ở cùng với bạn gái của các bạn trôi qua chậm hơn. Bởi vì đó không phải là tính không. Tính tương đối không phải là tính không. Không đúng rằng nếu đã không có đau khổ trên thế giới, các bạn không thể có niềm vui. Đó không phải sự thật. Ý tưởng rằng đây là duyên khởi mà tôi đã nghe lặp lại nhiều lần bởi vì những người Vipassana là hoàn toàn sai lầm. Nó hoàn toàn không có nghĩa như vậy. Trong trường hợp đó, Đức Phật sẽ phải có một chút đau khổ để Ngài có thể tận hưởng hạnh phúc của mình. Rõ ràng, đó là sai lầm. Vì vậy, tính không không có nghĩa là một thứ gì đó, là một thứ gì đó chỉ bằng cách so sánh. Tính không có nghĩa là các bạn đang tạo ra tất cả các mức độ cho dù các bạn thấy các mức độ hoặc không nhìn thấy các mức độ. Tốt hơn, tệ hơn, trung bình. Tất cả chúng đều đang đến từ các bạn. Đó là điểm mấu chốt. Không phải là các bạn không thể có tốt hơn mà không có tệ hơn. Nếu đó là sự thật thì các bạn chỉ nên nhảy khỏi một tòa nhà bởi vì các bạn không thể có hạnh phúc. Các bạn không thể có hạnh phúc thuần khiết. Các bạn phải ra ngoài và nhận một tá bất hạnh. Vì vậy, các bạn có thể trân trọng hạnh phúc của mình đại loại như vậy. Vậy tại sao tôi đang nói về điều đó? Tôi đã quên rồi. Chuyến đi phụ. Đúng rồi, chuyến đi phụ của ngài là gì? Là gì nhỉ? Hãy đoán nào, ngài đang nói về thời gian. Và ngài tiếp tục tới chương tiếp theo của mình. Ngài sẵn sàng tiếp tục tới chương tiếp theo của mình. Nhưng ngài muốn nói thêm một chút về thời gian. Ngài trình bày ý tưởng
của những người khác về thời gian. Ngài dừng lại và nghỉ ngơi. Ngài đã nói, này, các bạn muốn biết những người không theo đạo Phật ở Ấn Độ cổ đã nghĩ gì về thời gian không? Hoặc các bạn có muốn biết những trường phái đạo Phật thấp hơn đã nghĩ gì về thời gian không? Và Ngài cứ quan tâm như thế. Đó là một chiến lược ưa thích của Ngài Nagarjuna. Ngài sẽ thường so sánh các khái niệm của mình với các khái niệm của những truyền thống khác. Trong văn hóa của Ngài, đó là đạo Hindu, đạo Jain, những truyền thống khác, nhiều Mimamsa. Và rồi Ngài nói nhân tiện và những trường phái đạo Phật thấp hơn nghĩ giống như thế này. Và rồi Ngài sẽ giúp các bạn tự tin hơn về trường phái của các bạn là gì bằng việc mô tả những truyền thống khác. Vì vậy đây là mô tả đầu tiên. Ai đó đã đến từ một truyền thống khác và đã nói, con không biết tại sao Ngài có tất cả những rắc rối này với thời gian. Bởi vì chúng ta có những định nghĩa về thời gian. Chúng ta có giây, chúng ta có phút, chúng ta có giờ, chúng ta có tuần, chúng ta có tháng, chúng ta có thế kỷ, chúng ta có nghìn năm, vấn đề là gì nào? Chúng ta đã có các đơn vị thời gian. Chúng có thể là nhân tạo, nhưng chúng không đổi. 1 giờ có 60 phút, 1 tháng có 30, 28 ngày. Cha anh ấy nói 1 năm có 12 tháng, nó có thể được tạo ra. Nó có thể là một sự nhân tạo, nhưng nó không đổi. Ngài không cần phải quá căng thẳng về thời gian, được so sánh với những thời gian khác và cái khác. Chúng có một định nghĩa. Và Ngài nói, định nghĩa đó là gì? 1 phút có 60 giây, vậy 1 giây là gì? 1 giây thì kiểu như 60 1/1000 giây, 1000 1/1000 giây. Chỉ vậy thôi, 1000 1/1000 giây. Ngài nói, tôi hiểu rồi. Vậy các năm của các bạn được dựa trên các tháng hả? Vâng, Ngài hiểu đúng rồi. Và các tháng được dựa trên các ngày hả? Vâng, Ngài hiểu đúng rồi. Các ngày thì dựa trên các giờ hả? Ngài hiểu đúng rồi. Và các giây dựa trên các 1/1000 giây. 1/1000 giây là bao lâu? Và rồi anh chàng ấy kiểu như, Ngài biết đấy, nó chỉ là tip. Và Ngài nói, tip. Và rồi Ngài Nagarjuna kiểu như, bao nhiêu tip bên trong cái tip này? Và rồi anh chàng đó nói, chúng ta biết tip cái tip. Tip, tip, tip. Và rồi Ngài hỏi, vậy thì có bao nhiêu cái tip, tip, tip trong cái tip, tip? Và anh ấy nói, thì Ngài chỉ chia nó nhỏ ra thành khoảnh khắc ngắn nhất của thời gian. Và rồi Ngài tóm lấy một cái, Ngài nói, bạn không thể. Jungnumepa có nghĩa là các bạn không thể tóm lấy nó. Nó quá ngắn đối với sự nhận thức, các bạn không thể nhận thức được nó. Nếu các bạn có một phép đo thời gian thì nó quá ngắn để nhận thức được. Nó có nghĩa gì với một con người là một loài động vật có nhận thức? Vậy thì nó chỉ là những thứ các bạn đang tạo ra. Bây giờ các bạn chỉ đang tạo ra những thứ đó. Ngài nói, tôi đồng ý bạn có thể định nghĩa một ngày thành rất nhiều giây, nhưng bạn định nghĩa cái gì là 1 giây? Anh chàng đó nói, có nhiều 1/1000 giây. Và Ngài hỏi, vậy còn những phần của giây thì sao? Anh chàng đó nói, nhưng Ngài không thể nhận thức được cái đó. Ngài hỏi, nó có nghĩa gì khi có 50 cái không thể nhận thức được và 60 cái không thể nhận thức được và rồi 300 cái không thể nhận thức được? Bạn không nhận biết rõ tất cả đều là thành kiến sao? Bạn đang chồng chất những số 0 và nói rằng nó là 50, hiểu không? Bởi vì các bạn không thể định nghĩa cái nhỏ nhất, bởi vì các bạn không thể nhận thức được nó nữa, bởi vì nó không có một. Đầu trước và đầu sau, đầu trước và đầu sau, đúng. Sẽ thật tuyệt, quyển sách thứ 3 của các bạn từ cuộc trò chuyện hôm nay sẽ là về những đầu trước và những đầu sau. Tôi đã đang nghĩ các bạn có thể... dù sao thì chúng ta có thể nói về bức ảnh đó, về đầu trước. Nhân tiện, đây là bức ảnh của những 1/1000 giây đó chỉ kiểu như là vừa trôi qua, bay qua. Các bạn không thể định nghĩa chúng, các bạn không thể. Sungdemepa có nghĩa là chúng không thể nhận thức được. Chúng không thể bị nắm bắt được, nhận thức được. Chúng không thể. Các bạn không thể nắm giữ chúng, các bạn không thể định nghĩa chúng, các bạn không thể chạm vào chúng. Những đơn vị của thời gian dễ chịu của các bạn đã tạo thành từ những con số 0 và các bạn đang xếp chồng chúng lên nhau và nói rằng nó là 50, nhưng nó vẫn là 50, con số 0. Đó là tất cả. Chúng ta muốn đi sâu hơn không? Yeah! Chúng ta có bao nhiêu thời gian? 5 phút. Chúng ta vẫn còn 5 phút hả? Việc đã nói về những truyền thống khác trong thời đại của Ngài, cái mà nhân tiện đây bất cứ khi nào các bạn nhìn thấy điều đó trong kinh điển, tôi sẽ nói cho các bạn một manh mối.
Các bạn có thể điền thêm khá nhiều vào khoa học. Các bạn không cần phải nói Jainism hay hệ thống Samkhya hay Mimamsa hay Charvaka. Các bạn có thể chỉ nói nhà khoa học, bởi vì họ cũng nông cạn và sai lầm như những trưởng phái phi đạo Phật 2.000 năm trước. Chỉ cần điền vào cái tên khoa học là được. Vì thế Ngài nói, được rồi, chúng ta đã xóa sổ những nhà khoa học. Chúng ta còn ai nữa? Vậy còn những trường phái đạo Phật thấp hơn thì sao? Vâng, vậy còn những người trường phái chức năng luận thì sao? Có 3 trường phái thấp hơn. Họ nói một điều gì đó thú vị. Thời gian có thể đo lường được và thời gian có thể định nghĩa được. Bởi vì các bạn có thể liên kết nó với một đối tượng vật lý như mặt trăng, những giai đoạn của mặt trăng hoặc mặt trời lặn và mặt trời mọc. Có những thứ vật lý trên thế giới. Và các bạn có thể buộc thời gian với chúng và nói rằng đó là một ngày. Khi mặt trời mọc và khi mặt trời lặn, nửa vòng đó là một ngày. Vậy những người trường phái chức năng luận, những trường phái trong đạo Phật nói rằng chúng ta có thể định nghĩa thời gian bằng những đơn vị nhất định. Bởi vì chúng ta có thể buộc những thời khắc đó, chúng ta có thể buộc lý thuyết về thời gian vào những đối tượng vật lý trên thế giới mà ta có thể quan sát. Vì thế, cần 30 ngày để mặt trăng khuyết và tròn trở lại. Và điều đó được cố định một lượng thời gian. Các bạn có thể chỉ cần nói theo cách đó. Và rồi Ngài nói, ồ, vậy... Ở đây có một chút vi tế. Tôi đã nói với các bạn chúng ta sẽ đi sâu hơn. Và điều đó có lẽ là điều cuối cùng chúng ta bàn ở đây. Có ai muốn đoán xem Ngài Nagarjuna nói gì không? Tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Những người Phật tử thuộc trường phái thấp hơn, họ đến và nói, nhìn này, thời gian có thể định nghĩa được từ bên ngoài. Tại sao? Các bạn có thể liên kết nó với một sự kiện vật lý, như sự thay đổi của mặt trăng hoặc sự xuất hiện của... hoặc chu kỳ những vì sao vào mùa tiếp theo. Các chòm sao nhất định quay trở lại. Đây là 3 cách đo lường thời gian truyền thống của luật tạng Vinaya. Đó là mặt trăng, mặt trời và sao. Và luật tạng có cả 3. Điều đó rất tuyệt vời. Nhưng dù sao thì... Điều cuối cùng ngày hôm nay, tôi sẽ nói lại lần nữa. Những trường phái đạo Phật thấp hơn, chúng ta có thể định nghĩa thời gian bởi vì chúng ta có thể lấy một thứ vật lý mà chúng ta có thể nhìn thấy trên bầu trời và chúng ta có thể liên kết nó với thứ được gọi là ngày hoặc đêm hoặc tháng hoặc mùa của những chòm sao. Không thành vấn đề. Cái đó không phải nhân tạo. Được rồi, điều cuối cùng. 100 đô la. Ngài Nagarjuna phản bác lại như thế nào? Tôi sẽ nói lại lần nữa. Họ nói, các phép đo lường của thời gian có thể được cố định một cách khách quan bởi vì các bạn có thể buộc chúng với sự chuyển động của các hành tinh. Tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Chúng không thể kết nối. Sự kết nối đang đến từ các bạn. Quyết định để kết nối với điều đó đang đến từ các bạn. Vì vậy toàn bộ điều này đều đang đến từ các bạn, hiểu chứ? Nếu một phần của toàn bộ điều này đang đến từ các bạn, thì tất cả nó đang đến từ các bạn. Có phải có một mặt trời đang di chuyển trên bầu trời theo một cách nhất định không? Có lẽ thế. Có những từ được gọi là phút, giờ, ngày đúng không? Đúng. Liệu có phải các từ giờ, phút, ngày có ý nghĩa mà không cần tham chiếu đến một đối tượng vật lý không? Không, các bạn đã phải có một đối tượng vật lý. Được thôi. Vì vậy nó là nhân tạo hả? Không, không phải đâu. Vâng, đúng vậy. Tại sao? Các bạn đã quyết định kết nối cái gì với cái gì? Các bạn đã quyết định kết nối cái gì với cái gì? Do đó, nó đang đến từ các bạn, hiểu chứ? Ai đã kiếm được 100 đô la? Rosa. Vâng, Rosa. Tôi nghĩ đó là Rosa. Chúng tôi đã đặt câu hỏi về chính khái niệm về thời gian và điều đó sẽ tự nhiên dẫn đến một cuộc thảo luận về thời gian. Cần có những kết quả đến từ việc tập hợp những nguyên nhân và những điều kiện và sau đó điều đó sẽ tự nhiên liên quan đến cách mọi thứ xuất hiện và làm thế nào để mọi thứ rời khỏi sự tồn tại. Vì vậy có một dòng chảy ở đó nếu các bạn đã nghe tôi. Các bạn có thể làm một phần bài tập về nhà của mình. Và một lần nữa tôi chỉ khuyến khích các bạn. Tôi đồng ý rằng nghiên cứu về tính không cả ngày và không giúp đỡ những người cần
không giúp đỡ những người tị nạn hoặc những người nghèo hoặc những người đang bị chiến tranh. Tôi đồng ý rằng điều đó là không khôn ngoan và rằng các bạn có thể không phát triển về mặt tâm linh. Tôi đồng ý. Và tôi đồng ý rằng nếu các bạn không có lòng trắc ẩn hay tình yêu thương dành cho những người khác thì các bạn sẽ thất bại trong tâm hồn của các bạn. Tôi đồng ý. Và tôi đồng ý rằng nếu các bạn không tập thể dục và tập yoga hoặc những thứ tương tự như thế, các bạn sẽ làm tổn thương chính mình. Các bạn không thể chỉ ngồi và nghiên cứu về tính không cả ngày. Tôi đồng ý. Nhưng nếu các bạn không dành một chút thời gian có chất lượng, và tôi tiếp tục nói điều đó cho những người bạn thân của tôi, họ nói, ô Geishila, con thỉnh thoảng xem những quyển sách, con ổn mà. Và tôi nói phải, nhưng các bạn có dùng thời gian có chất lượng cho nó không? Các bạn có cho nó, đối với tôi, thời gian có chất lượng của tôi là khoảng 8 giờ đến 11 giờ. Đó là thời gian có chất lượng. Và tôi nói, các bạn có ý thức cho nó thời gian có chất lượng của mình không? Và họ nói, à thì con không biết nữa. Vì vậy, những gì tôi đang nói là việc nghiên cứu về tính không phải là điều duy nhất để làm để trở thành một người tốt. Nhưng nó là một phần cần thiết của việc trở thành một người tốt. Và nếu các bạn bỏ qua nó bởi vì nó có vẻ trí tuệ, thì các bạn đang phạm phải một sai lầm lớn. Các bạn đã phải sử dụng các phần của tâm trí của mình, mà không phải là các giác quan vật lý của các bạn để nhìn thấy những thứ sâu sắc hơn. Các bạn phải phát triển tâm trí của mình như một công cụ nhận thức để nhìn thấy những thứ sâu sắc hơn. Nếu các bạn không luyện tập tư duy về tính không, các bạn sẽ không nhìn thấy tính không. Điều đó là không thể, nó sẽ không xảy ra. Đây cũng là một cơ bắp. Các bạn phải tập thể dục cho đôi mắt của mình. Có một bài tập yoga cho đôi mắt của các bạn. Các bạn biết bài tập đó chứ? Dạ có. Các bạn đưa mắt như thế này, nó thực sự hữu ích. Và các bạn có thể phát triển cả thính giác của mình. Các bạn có thể rèn luyện sức khỏe trong phòng tập thể dục. Nhưng để nghĩ rằng các bạn không phải rèn luyện tâm trí để có một cuộc sống hạnh phúc là một sai lầm lớn. Vì vậy, hãy đào sâu vào những ý tưởng này, những bước đột phá lớn. Lớn là với những người bạn. Và đó là lý do tại sao các tu sĩ đạo Phật dành 2-3 giờ mỗi ngày ở một sân tranh luận. Và các bạn nhìn thấy những bức ảnh của biểu mẫu, của những người đang nhảy xung quanh và la hét. Nhưng những đột phá lớn là những cuộc trò chuyện thì thầm. Trong vài giờ sau đó, trong sân tranh luận, mọi người ngồi xuống và họ giống như trời ơi, tôi không hiểu nó. Và anh chàng kia nói, tôi cũng không hiểu. Và sau đó anh chàng thứ ba nói, tôi phần nào đã hiểu nó. Và sau đó các bạn thấy những bộ phim về những cuộc tranh luận này phải không? Nhưng có một phần lớn của sân tranh luận, nơi mà các bạn ngồi xuống khi mà các bạn đã hoàn toàn kiệt sức và các bạn bắt đầu nói, chúng ta đang ở trong bóng tối. Chúng ta đang ở trong ánh sáng của ngôi sao và nó thật đẹp. Các bạn chỉ bắt đầu nói, các bạn có thể thực sự hiểu được điều đó không? Tôi đã không hiểu nó. Vì vậy, điều quan trọng là các bạn gặp gỡ với bạn bè của mình. Các bạn gặp gỡ với các học viên khác. Đừng nói về những điều ngốc nghếch vô dụng. Nếu các bạn muốn trở thành Bồ Tát, trong nhóm các bạn của mình, các bạn phải là người. Khi cuộc trò chuyện vào bữa tối bắt đầu tệ đi, về chính trị hay một chuyện châm biếm nào đó, thì nói, trời ơi, các bạn đã nghĩ gì về chương 21 đó? Các bạn hiểu nó chứ? Và nó rất vui, các bạn sẽ kích hoạt một cuộc trò chuyện. Và thật tuyệt khi trở thành người bí mật, kích hoạt cuộc trò chuyện ấy. Vì vậy, hãy cố gắng trở thành tuýp người như vậy khi các bạn ở với bạn bè của mình. Đặc biệt là những người bạn Pháp, hãy cố gắng bí mật, thúc đẩy cuộc trò chuyện đến một cái gì đó về tính không. Hoặc một cái gì đó có ý nghĩa, đó là một kỹ năng tuyệt vời. Đó phải là một trong những sự hoàn hảo. Làm thế nào để thúc đẩy cuộc trò chuyện về một điều gì đó hữu ích? Vì vậy hãy làm điều đó và nếu các bạn làm điều đó, các bạn sẽ hiểu ngài Nagarjuna và may mắn là chúng ta sẽ có thêm vài phần nữa về Nagarjuna. Hẹn gặp các bạn sau nhé. Yeah!